Chướng hơi dạ cỏ là bệnh xảy ra do gia súc ăn nhiều thức ăn dễ lên men, sinh ra nhiều hơi tích trong dạ cỏ, làm cho thể tích dạ cỏ tăng lên quá mức bình thường, chèn ép các khí quan trong xoang bụng, làm giảm khả năng giải độc của gan, đồng thời làm giảm thể tích xoang ngực, cản trở hoạt động của tim, phổi, làm cho con vật khó thở và thường bị chết nhanh do ngạt thở. Bệnh thường xuất hiện sau khi ăn 2 đến 3 giờ và tiến triển rất nhanh. Bà con chăn nuôi hãy cùng Dr. Vet tìm hiểu về bệnh này trong video ngày hôm nay. Về nguyên nhân gây bệnh, bệnh xảy ra do những nguyên nhân sau: do gia súc ăn nhiều cỏ non hoặc cây họ đậu, thức ăn nhiều chất nhầy như rau lang, rau muống non đã lên men sinh hơi nhanh, gia súc không kịp thoát hơi gây chướng căng dạ cỏ. Đặc biệt vào mùa khô, gia súc ăn nhiều thức ăn khô như rơm, cỏ khô nên hệ vi sinh vật dạng cỏ thích nghi với tiêu hóa nhiều thức ăn khô. Đến đầu mùa mưa, gia súc ăn nhiều cỏ non đột ngột sẽ gây ra bệnh. Do gia súc ăn các thức ăn bị mốc, thức ăn có chứa chất độc làm cho nhu động dạ cỏ kém. Do gia súc làm việc quá mức ảnh hưởng tới quá trình tiêu hóa. Do chăn thả, lao động vào lúc giá rét, có nhiều sương muối, kế phát từ cảm nắng, bị què, bại liệt, ốm lâu ngày con vật không đi lại, làm lì một chỗ. Do kế phát từ bệnh liệt dạ cỏ bội thực, tắc thực quản, viêm họng làm vật nuôi không ợ hơi được, viêm màng bụng. Về triệu chứng của bệnh, bệnh biểu hiện ở hai thể, đó là thể cấp tính và thể mãn tính. Ở thể cấp tính, bệnh xuất hiện rất nhanh, sau khi ăn từ 30 phút tới 1 giờ với biểu hiện gia súc không yên, bồn chồn, bụng trái ngày càng phình to, có triệu chứng đau bụng, gia súc luôn ngoảnh lại nhìn bụng, vẫy đuôi, cong lưng, hai chân thu vào bụng, vùng bụng trái sưng to, hõm hông trái căng phồng, gõ vào vùng bụng trái thấy âm trống chiếm ưu thế, âm đục và âm bùng hơi mất. Nếu khí tích lại nhiều trong dạ cỏ, khi gõ còn nghe thấy âm kim thuộc. Nghe vùng dạ cỏ thấy nhu động dạ cỏ lúc đầu tăng, sau đó giảm dần rồi mất hẳn. Chỉ nghe thấy tiếng nổ lép bép do thức ăn lên men. Bệnh càng nặng, gia súc đau bụng càng rõ rệt, vã mồ hôi, uể oải hay sợ hãi, con vật ngừng ăn, ngừng nhai lại. Gia súc khó thở, tần số hô hấp tăng, dạng hai chân trước để thở hoặc thè lưỡi để thở và con vật chết do ngạt thở. Tĩnh mạch cổ phồng to, tim đập nhanh, mạch yếu, huyết áp giảm, gia súc đi tiểu liên tục. Ở thể mãn tính, bệnh thường xảy ra mang tính chu kỳ, tức là sau một thời gian có chướng hơi, gia súc khỏi bệnh, nhưng nếu thay đổi thức ăn, khí hậu, thời tiết thì bệnh lại xuất hiện. Vùng hõm hông trái chướng nhẹ, bệnh thường kéo dài, lúc tiêu chảy, lúc táo bón. Về cách điều trị, trước tiên bà con cho gia súc nhịn ăn, đứng hai chân trước lên cao hoặc đi lên dốc để dạ cỏ không chèn ép phổi và tim. Sau đó cho gia súc uống một trong các loại dung dịch sau: dung dịch MgSO4 với liều 50 đến 100 g trên một con, hòa với 0,5 đến 1 lít nước; nước dưa chua với liều 0,5 đến 1 lít; bia hơi với liều 0,5 đến 2 lít. Đồng thời xoa bóp vùng dạ cỏ để kích thích ợ hơi, có thể giã gừng tẩm vào rơm, vải thô, trà sát liên tục từ 30 đến 60 phút ở hông bên trái. Làm như vậy nhiều lần nhằm tăng nhu động dạ cỏ. Nắm lưỡi gia súc kéo nhịp nhàng lệch về một bên nhiều lần để kích thích ợ hơi. Có thể dùng ống mềm bằng cao su hoặc nhựa mềm thông qua thực quản vào dạ cỏ, đồng thời dùng tay ấn mạnh vào hõm hông trái để hơi thoát ra ngoài. Moi phân ở trực tràng da để thoát hơi. Tăng cường nhu động dạ cỏ bằng cách tiêm pilocarpine. Bà con có thể sử dụng một trong các thuốc trợ sức trợ lực sau để tiêm cho gia súc: Butavit 100, Butasan 100 hoặc Introvit. Nếu dùng các biện pháp trên không hiệu quả, dạ cỏ vẫn chướng căng, nguy hiểm đến tính mạng gia súc thì phải cấp cứu bằng cách chọc troca. Bà con sát trùng bằng dung dịch Ionina còng vào vị trí giữa hõm hông trái của gia súc, chọc mạnh troca qua thành bụng, rút lõi từ từ, bịt đầu thoát của troca để hơi thoát ra từ từ. Nếu cho hơi thoát ra nhanh thì áp lực máu ở não bị giảm đột ngột, gia súc bị sốc có thể chết. Giữ troca cho hơi thoát ra hết để gia súc khỏe lại. Khi rút troca phải cho lõi vào để thức ăn không tiếp xúc vết thương gây viêm phúc mạc. Bà con sử dụng kháng sinh Biogenta hay Septinel 50 để tiêm bắp, chống nhiễm trùng cho gia súc. Về cách phòng bệnh, không cho gia súc ăn quá nhiều cỏ non hoặc cây họ đậu, thức ăn nhiều chất nhầy như rau lang, rau muống non, thức ăn dễ lên men, sinh hơi khát. Khi thay đổi thức ăn nên thay đổi từ từ để gia súc kịp thích nghi, không bị rối loạn tiêu hóa. Khi gia súc mắc bệnh liệt dạ cỏ, bội thực, tắc thực quản, viêm họng làm gia súc không ợ hơi được, viêm màng bụng, cần kịp thời điều trị để tránh kế phát bệnh chứng hơi dạ cỏ. Thường xuyên cho gia súc vận động, không nuôi nhốt gia súc nhiều ngày trong chuồng nuôi.
Dr. Vet vừa cùng bà con chăn nuôi tìm hiểu về cách phòng trị bệnh chướng hơi dạ cỏ ở gia súc. Cần tìm hiểu hay hỗ trợ thêm, bà con chăn nuôi có thể gọi đến số điện thoại hotline của Dr. Vet 098 222 0717. Xin chào và hẹn gặp lại!